Ngày 15 tháng 6 năm 2022 thêm 866 ca mắc Covid-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch Covid-19 ngày 15 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 866 ca Covid-19 mới tại 43 tỉnh, thành. Trong ngày số khỏi gấp 6 lần ca mắc mới, tiếp tục không có F0 tử vong tính từ 16 giờ ngày 14 tháng 6 đến 16 giờ ngày 15 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 866 ca nhiễm mới đều ở trong nước, tăng 10 ca so với ngày trước đó. Tại 43 tỉnh, thành phố có 784 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 148, Hải Phòng 123, Nghệ An 43, Bắc Ninh 40, Phú Thọ 40, Đà Nẵng 33, Quảng Bình 32, Yên Bái 32, Lào Cai 30, Quảng Ninh 28, Hà Nam 26, Bắc Cạn 21, Thành phố Hồ Chí Minh 21, Nam Định 20, Tuyên Quang 18, Hưng Yên 18, Thái Nguyên 17, Hải Dương 16, Thái Bình 15, Quảng Trị 15, Hòa Bình 14, Vĩnh Phúc 14, Đồng Tháp 10, Ninh Bình 10, Hà Tĩnh 9, Sơn La 9, Lạng Sơn 8, Cao Bằng 7, Bà Rịa Vũng Tàu 7, Thanh Hóa 5, Bình Định 5, Gia Lai 5, Lai Châu 5, Điện Biên 3, Khánh Hòa 3, Bến Tre 3, Bắc Giang 3, Quảng Ngãi 2, Bình Phước 2, Tây Ninh 2, Đồng Nai 2, Bình Dương 1, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Lai Châu -40, Đà Nẵng -31, Phú Thọ -16. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng +123, Hà Nam +11, Đồng Tháp +10. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 768 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.734.151 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.378 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.726.385 ca, trong đó có 9.571.453 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.603.373, Thành phố Hồ Chí Minh 609.720, Nghệ An 485.135, Bắc Giang 387.643, Bình Dương 383.792. Tình hình điều trị Covid-19 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày: 5.382 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.574.270 ca thở oxy qua mặt nạ, 64 ca thở oxy dòng cao SFNC, 4 ca thở máy không xâm lấn, 1 ca thở máy xâm lấn, 3 ca ECMO. 0 ca từ 17 giờ 30 ngày 14 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 15 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.083 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 14 tháng 6 có 162.942 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 224.137.582 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 201.225.015 liều, mũi 1 là 71.487.096 liều, mũi 2 là 68.821.330 liều, mũi 3 là 1.507.422 liều, mũi bổ sung là 15.024.077 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 43.159.861 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 1.225.229 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.509.316 liều, mũi 1 là 8.952.095 liều, mũi 2 là 8.557.221 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 5.403.251 liều, mũi 1 là 4.727.786 liều, mũi 2 là 675.465 liều.